Vâng, nhất tử vi sư, bán tử vi sư, ơn sâu trời bể, tình thầy bao la. Lời dạy đó đã ngân vang trong lời bài hát Nghĩa Sư Đồ của nhạc sĩ Lê Kỳ Thi do chi đoàn 10G thể hiện, đã để lại trong ta nhiều cảm xúc sâu lắng. Kính thưa các quý vị, Việt Nam, đất nước của tình yêu, thơ ca, cũng là đất nước thấm đượm các bài ca dao, lời ru của mẹ sưởi ấm lòng ta, giúp ta lớn dần theo năm tháng. Ru con, mẹ ru con, tiếng ru cả cuộc đời, ru con, lời ru con, cất lên từ ngàn đời. Và sau đây, chúng ta sẽ được nghe giai điệu ngọt ngào sâu lắng ấy qua tiết mục múa Đất nước lời ru do chi đoàn 10Y thể hiện. Kính mời toàn thể quý vị đại biểu, các quý vị khách quý, các thầy giáo, cô giáo cùng toàn thể các học sinh chúng ta cùng thưởng thức.